Chào mọi người khỏe không? Tôi đố mọi người biết là hôm nay trong clip này tôi sẽ làm cái gì đó. Dễ gì biết được, trừ khi mọi người đọc cái tiêu đề của clip này rồi. Sáng thức dậy thì tôi vẫn phải làm những công việc hàng ngày. Đầu tiên đó là ra thả hai con mèo ra cho tụi nó chạy nhảy một chút. Mùa đông lạnh á, cho nên là tụi nó ăn nhiều hơn. Nếu không cho ra ngoài chạy nhảy á, thì tụi nó sẽ tăng cân, chạy bị bệnh lắm. Vậy đó, mà tôi thấy hai đứa Nhật Nguyệt nhà tôi á, hình như là tụi nó đều nặng hơn bình thường rồi. Tôi nói ăn ít ít thôi nha, đừng có ăn nhiều, bị mập đó. Cái tụi nó nhìn tôi khinh khỉnh, cười nhếch mép. Liên quan gì tới ông? Ây da, thiệt là phí hoài cái sự quan tâm của tôi dành cho tụi nó mà. Tôi cũng ra mở cái tấm vải trùm cây ổi của tôi nè, để tụi nó hứng nắng mặt trời. Ở cái xứ camera này á, mà trồng được cây ổi sống sót vào mùa đông á, đã là một cái thành tích đáng nể rồi nha mọi người. Cây ổi của tôi á, nó có trái năm đầu tiên rồi. Đến thời điểm này á, là giữa mùa đông, mà nó vẫn phát triển tốt nha. Trái vẫn chín nè, lá thì có hơi bị ảnh hưởng của thời tiết tí xíu, chứ chưa có cái lá nào bị rụng hay là héo hết trơn á. Vô cùng biết ơn cái máy sưởi đã cứu vớt được cây ổi của tôi. Không có nó chắc là cây ổi đã đi đời từ lâu rồi. Vì camera lạnh lắm, đêm nào cũng đóng băng hết trơn á. Mà cây ổi á, thì sẽ chết nếu như nhiệt độ mà xuống dưới khoảng 0 độ C hoặc là -1 độ C á. Bây giờ tôi ra vườn hái cái bắp cải vô nấu ăn nè. Tôi trồng rau để ăn á mọi người, mà mỗi lần hái rau cái tôi thấy tiếc. Không biết là có ai giống tôi không, nhưng mà thôi kệ đi, phải ăn chứ, không ăn tụi nó già cũng vậy à. Đây là cái bắp cải đầu tiên của mùa đông, chưa có lớn lắm, nhưng mà cần nấu ăn nên tôi phải hái vô thôi. Hai đứa mèo nó đi theo tôi quanh vườn một chút rồi cũng đu bám vô nhà luôn, chứ ngoài này mùa đông có gì vui đâu. Chim thì tiêu trú đông hết rồi, bướm dế cào cào các kiểu thì cũng không còn, nên thôi còn ông Nghĩa chơi chơi với ổng vậy. Mọi người thấy tôi mần mấy con tôm đông lạnh vậy đó, thì mọi người có đoán ra là tôi sắp nấu món gì chưa? Chẳng chưa à? Nếu mọi người đã thành tâm muốn biết thì tôi sẵn lòng trả lời. Để đề phòng thế giới bị phá hoại, để bảo vệ nền hòa bình thế giới, tôi quyết tâm nấu canh chua. Nhưng mà nói nhỏ nghe nè, món canh chua này á, tôi sẽ ăn theo một cách độc lạ nha. Mọi người đón tới cuối clip xem coi tôi ăn thế nào nha. Canh chua thì không thể thiếu khóm rồi. Nhìn trái khóm xanh lè xanh lét như vậy là đủ hiểu nó không hề ngọt rồi đó. Nhưng mà tôi cố tình mua khóm xanh đó mọi người. Mọi người biết sao không? Thì tôi vắt nước á, làm cho cái nồi canh chua nó chua hơn. Chứ bên này tôi không thấy bán me. Tôi có mua phòng hờ mấy trái cà chua nữa. Hy vọng là cái nồi canh chua này á, nó đủ cái vị chua ha. Mọi người có ăn bắp cải nấu canh chua bao giờ chưa? Đừng ngạc nhiên nha mọi người. Nếu như chúng ta ăn lẩu chua á, nhúng cái rau gì cũng được. Vậy thì cái nồi canh chua bỏ rau gì vô cũng được mà. Hợp lý không? Cho nên tôi quyết định nấu canh chua bằng rau bắp cải nè. Bắp cải đó tôi phải tách lá ra ha, rửa cẩn thận. Vì tôi sợ có mấy con ốc sên trốn trong đó mọi người. Mùa đông cái tụi nó trốn trong đó cho ấm ấy. Bây giờ tôi sẽ xắt bắp cải cho nó nhuyễn ra để bắp cải nó mau chín ha, ăn nó cũng dễ hơn. Còn khóm thì tôi xắt miếng nhỏ ra nha. Một phần sẽ thả cho nồi canh chua làm rau ăn luôn, một phần sẽ xay để lấy nước. Trong lúc xắt như vậy nè thì đầu bếp bá đạo Nghĩa Trần đã lụm mấy miếng để kiểm tra xem coi khóm nó chua hay ngọt rồi đó. Nhưng mà không có chua lắm nha mọi người, nên có lẽ là tôi phải dắt hơi nhiều nước rồi đó, chứ không thôi là nồi canh chua nó biến thành nồi canh ngọt luôn á. Các thành phần khác cần có trong nồi canh chua là giá nè, hành, cà chua và rau húng quế. Cà chua thì nó làm tăng cái vị chua của nồi canh, rồi nó cũng làm cho nồi canh có thêm tí màu sắc nữa. Còn lá húng quế thì tạo cho cái nồi canh nó có cái mùi đặc trưng. Có người thì cho lá ngò ôm nè, hay lá ngò gai. Tôi thì không có thích hai cái loại lá đó lắm, cho nên là tôi chọn lá húng quế. Thôi bây giờ mọi người ngồi xuống thư giãn xem tôi nấu ăn nha. Dĩ nhiên là tôi nấu theo phong cách của tôi đó. Chắc chắn là nó sẽ rất khác so với cách nấu của mọi người. Tôi thích bài trò. Tôi thích làm thí nghiệm đó mọi người. Nên thôi mọi người cứ xem cho vui, không cần để ý làm gì đâu nha. Nói chung tôi nấu tôi ăn, mà nấu ăn cũng là để giải stress đó mà.
Thông thường á, khi nấu canh chua á, thì người ta luộc tôm, luộc cá rồi cứ vậy bỏ rau vô nồi luôn. Nhưng mà xin lỗi mọi người nha, tôi ăn vậy không có được tại vì tôi ngại cái mùi tanh đó. Để tôi tiết lộ cái bí quyết, bí mật với mọi người là tôi phải rim tôm á, riêng. Đó. Khi nào ăn á, thì tôi mới bỏ vô nồi canh. Với lại cách làm này á, như vậy á, nó cũng phù hợp với cái món mà tôi sáng chế ra hôm nay đó. Mọi người chờ xem nha. Khâu quan trọng nhất của nồi canh chua đó chính là nêm nếm nha mọi người. Mọi người có tin đó là tôi thất bại hơn cả chục lần mà không có nấu được cái nồi canh chua đúng vị má tôi nấu không? Mà sau đó cái tôi suy nghĩ lại, ủa, rồi tại sao tôi phải nấu đó cho đúng vị ta? Tôi cũng có thể tạo ra một nồi canh chua theo cái vị của riêng tôi mà. Rồi cái sau đó tự nhiên cái tôi mạnh tay mạnh chân. Ý tôi là chỉ có mạnh tay thôi. Tôi mạnh tay nêm gia vị á, cánh ra cái vị canh chua y chang miền Tây mọi người. Hết sức là kỳ diệu luôn. Vậy đó, tôi khuyên mọi người là khi nấu canh chua cứ mạnh dạn bỏ đại nhiều gia vị vô đi, tự nhiên là nó ra được à. Nhưng mà tuyệt nhiên là không thể thiếu nước mắm nha. Không có nước mắm thì không bao giờ nó ra được cái vị canh chua của miền Tây đâu. Bây giờ đã tới lúc tôi tiết lộ một bí mật động trời với mọi người rồi. Hôm nay tôi sẽ ăn canh chua tôm với miếng khô đó mọi người à. Ngạc nhiên chưa? Bây giờ tôi sẽ luộc miếng cho nó chín. Tại tôi sợ không chín ăn sẽ đau bụng á. Và để tránh miếng nó dính với nhau thì tôi có bỏ thêm tí xíu dầu ăn vô trong cái nồi luộc á. Khi nào mà cái sợi miếng nó trong á, cái tôi vớt ra, xối qua nước lạnh, rồi cái xếp vô tô cùng với các loại rau khác. Xếp tôm vô tô nè, thêm khóm nè, rau thơm này nọ nè. Xong cái múc nồi nước canh chua đó, đổ vô tô. Nhìn y chang cái tô miếng chưa? Người ta có miếng gà ha, miếng măng ha. Nè tôi có miếng canh chua tôm nha mọi người. Nhìn cũng đẹp á, mà không biết ăn ra sao nữa đây. Tôi hy vọng á là với cái sự sáng tạo này, hay là tối tạo cũng được, không có làm cho mọi người cảm thấy e ngại nha. Nói chung á, tôi là một người rất là can đảm, dám nấu, dám ăn, lỡ có gì á thì dám nhập viện luôn. Mời mọi người ăn cơm với Nghĩa nha. Ok. Trộn lên. Cái món này ngon nha mọi người. Nó chua nhẹ nhẹ thôi. Nó vừa có cái vị của canh chua mà vừa có vị của hủ tiếu. Nó cũng thú vị lắm. Mong mọi người làm thử đi. Thay vì ăn canh chua theo kiểu truyền thống hoài, làm theo kiểu nó biến tấu tí xíu cho nó hơi độc lạ. Để ăn thử con tôm nhé. Miền Tây thì người ta không có lột tôm sẵn mọi người, người ta để nguyên con người ta nấu như nè. Nên là Nghĩa cũng để nguyên con luôn. Giờ lên đây thì phải lột. Ăn uống dọn dẹp xong thì trời đã đổi gió, mây nhiều hơn, gió mạnh hơn. Tối và ngày mai sẽ có mưa. Bây giờ tôi sẽ ra vườn để trùm cây ổi, cây quýt của tôi lại, chứ không thì tụi nó sẽ chết cống vì lạnh mất. Tôi cảm ơn mọi người đã xem video nha.
vui lòng like và đăng ký kênh để tôi có thêm nhiều động lực để ra nhiều video hơn nha. Chúc mọi người nhiều niềm vui và nhiều sức khỏe.